Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Bài hướng dẫn hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một quả thơm. Chúng ta có thể sử dụng nó để làm móc khóa, để trang trí. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nhé. Chúng ta sử dụng len màu vàng để móc phần quả. Chúng ta tạo một vòng tròn ma thuật. Chúng ta nới rộng vòng lên một tí. Chúng ta thực hiện các mũi hạt bắp. Một mũi hạt bắp chúng ta thực hiện lấy lên 4 lần như sau: 1 lần, 2 lần, 3 lần, 4 lần. Chúng ta sẽ tạo thành một mũi. Như vậy là chúng ta đã thực hiện được một mũi hạt bắp. Chúng ta sẽ gầy vào vòng tròn ma thuật này 10 mũi hạt bắp. 9 mũi còn lại các bạn thực hiện tương tự. Sau khi tiến hành đủ 10 mũi, chúng ta sẽ kéo cái sợi dây này để thắt lại vòng tròn. Tiếp theo, chúng ta sử dụng một mũi trượt để kết vòng. Chúng ta sẽ trượt vào cái chân bính này. Sử dụng một mũi trượt để dời cái vị trí móc tới điểm này. Điểm này là điểm giữa của hai cái hạt bắp mà vừa rồi chúng ta móc á. Các bạn cũng kéo lên chừa lên một tí. Sau đó chúng ta thực hiện tương tự. 1 2 3 4. Sau đó lấy lên thì một mũi. Ở hàng số 2 này các bạn cũng thực hiện tương tự, đó là 10 mũi hạt bắp. Ở mũi số 2 các bạn thực hiện bỏ một bính. Chúng ta sẽ bỏ một chân và móc vào cái chân tiếp theo. Tiếp theo bỏ một chân, móc vào chân kế tiếp. Chúng ta thực hiện tương tự đến hết vòng. Chúng ta sẽ được một hàng như thế này. Kết thúc hàng và thực hiện một mũi trượt. Đối với hàng số 3, số 4, số 5 thực hiện tương tự như hàng số 2. Mỗi hàng là 10 hạt bắp. Đầu tiên chúng ta thực hiện một mũi trượt để dời cái vị trí móc vào 2 mũi. Thực hiện tương tự. Chúng ta thực hiện tương tự đến hết hàng số 5. Sau khi hoàn thành hàng số 5, chúng ta sẽ tiến hành nhồi bông. Sau khi đã nhồi bông xong, ở hàng số 6 chúng ta sẽ thực hiện 10 mũi đơn và cũng tương tự như các hàng trước. Chúng ta sẽ thực hiện một mũi và bỏ một mũi. Đây, mình sẽ đưa cái mũi đơn đầu tiên vào vị trí này. Chúng ta bỏ mũi này, tiếp đến mũi này, bỏ mũi này, tiếp đến mũi này.
bỏ một mũi, tiếp đến một mũi. Chúng ta sẽ chốt sợi, kéo cái sợi len này ra, chốt hàng. Dùng kim khâu len để giấu sợi len thừa. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng len sợi màu xanh lá cây này để làm phần cuốn. Tại một điểm bất kỳ ở trên hàng, chúng ta sẽ thực hiện nối len, đưa len vào, đưa len vào như thế này. Chúng ta lấy lên một bính, tạo một độ hở nhất định. Sau đó các bạn thực hiện một mũi hạt ngô gồm 4 lần lấy len. 1 2 3 4. Tiếp tục chúng ta cũng tạo được một độ hở như thế này và thực hiện tiếp tục một mũi hạt ngô. Sau khi đã tạo được 2 mũi hạt ngô, chúng ta tiến hành lên 2 bính, thực hiện một mũi trượt vào cùng chân, tiếp tục lên 2 bính, thực hiện một mũi trượt vào cái chân này, tiếp tục lên 2 bính, thực hiện một mũi trượt vào cái chân cuối cùng này. Như vậy là chúng ta đã có một cái cuốn lá. Tiếp theo các bạn sẽ bỏ một mũi, chúng ta trượt vào mũi tiếp theo, mũi số 2, mũi số 1, mũi số 2, chúng ta sẽ trượt vào vị trí này. Ở cánh số 2 chúng ta sẽ bỏ một mũi và trượt vào cái chân mũi này, thực hiện một mũi trượt. Chúng ta thực hiện một mũi trượt. Sau đó cũng thực hiện tương tự như cánh số 1. Tổng chúng ta sẽ có 5 cánh, 3 cánh còn lại các bạn thực hiện hoàn toàn tương tự. Sau khi hoàn thành, chúng ta thực hiện một mũi trượt ở cuối cùng này để chốt lại hàng. Chúng ta dùng kim khâu len để giấu sợi len thừa. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành quả thơm. Nếu các bạn muốn dùng để treo trang trí hoặc móc chìa khóa thì chúng ta có thể
tạo cho nó một cái dây bính, dây treo. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một nút như thế này. Sau đó chúng ta tạo 40 bính. Ta-da! Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một chiếc móc khóa quả thơm thật là xinh xắn như thế này. Phần hướng dẫn của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào các bạn.